Đây là cái con Cube RC của Civic 62 Long An nha. Đây con màu vàng này, Civic đi làm rồi không có ở nhà, ra chơi quay thử thôi. Có con này bự hơn cái con màu đỏ kia nha, con này lớn hơn. Cái con này cái gào to hơn nha, rất là đẹp, rất là cứng, nặng lắm nha, chắc chắn nha, khiếp lắm. Đây xe bên đóng. Con này màu vàng, con kia màu đỏ nha, cái gào rất là to, ăn tiền mấy cái ben này nè, ben này tiền. Thì do chủ Civic này đi làm là không có ở nhà. Nặng lắm nha, cực nặng luôn á. Đây có màu vàng, xài dầu thủy lực nha, ben là ben thủy lực không. Sumitomo. Con này to lắm, to hơn con kia nhiều nha, con này to lắm á, cái gạo rất là to nha. Con này cần dài lắm, con này dạng 05 à. Có cảnh báo này, nói chung là cái con này là lớn hơn con kia rất là nhiều. Thì do Civic này không có nhà đi làm nên không có quay mút cho bạn coi được nha. Bữa nào đi thì qua Civic cũng có kênh đó, thì qua đó coi. Thì có cái xà lan này, xà lan chiếc rồi làm chắc có thể là không vừa chiếc này rồi, chiếc này có thể là buộc phải làm lại rồi. Này nâng cấp lên cái con lớn hơn nha, cái con kia rồi nhỏ hơn. Rồi ta coi cái xà lan. Đây là đống bơm dầu của nó, mấy cái van điện từ để đóng ngắt bơm dầu á. Nói chung là nặng, nhờ cái khối ở đây nặng lắm á. Rồi đây là xà lan nha, xà lan có thể là cái con này không có vừa cái con màu vàng nha. Này làm rất là công phu nha, rất là tốn công tốn sức luôn á, đâu phải đơn giản làm cái con này được đâu ha. Thì nói chung là làm tốn công tốn sức dữ lắm á. Con này nè, dài 1 mét, tầm mét 2,3 m. Đó, có nói chung là đủ đồ hết nha. Cái con này thì chạy với cô be màu đỏ lúc trước được, còn cái con màu vàng lúc nãy thì nó hơi quá hớp. Đây sắt dày không nha, của Civic Long An làm nha. Civic 62 á, thì anh em có coi TikTok hay là kênh thì chắc biết Civic 62 của anh em. Đây bạn thấy lớn không? Cái mô hình thì nay mùa nước rồi, cũng đang đi công trình, nhận công trình lớn ở ngoài luôn đó, các bạn thấy chưa? Đó, để mình zoom lại cái biết cho bạn coi ha. Đang neo đậu nha. Đây bạn đi sắt dày không á, sắt 2 ly không á nha, nặng lắm đó, các bạn thấy chưa? Rồi ok các bạn.